Gây dựng một vườn cà chua từ hạt cà chua trong hamburger của McDonald's rồi bán lại cho chính McDonald's để kiếm tiền. Các bạn thấy ý tưởng ấy thế nào? Hay ho mà đúng không? Và trong video này mình đã dành ra hơn 5 tháng để trồng cà chua từ chính những cái hạt mầm bé nhỏ lấy được trong hamburger của McDonald's. Spoil thế đủ rồi. Kính thưa lady and gentlemen, sau lưng mình đây là bản kế hoạch kiếm tiền chi tiết gồm 4 giai đoạn. Giai đoạn số 1, gieo mầm. Mình sẽ tới McDonald's và order một phần hamburger nhiều burger nhất, nhiều cà chua nhất có thể. Giai đoạn số 2, đâm chồi nảy lộc, dùng cái số cà chua đó để trồng thành một vườn cà chua. Giai đoạn số 3, gặt hái, đơn giản là thu hoạch cà chua thôi. Và quan trọng nhất là cái giai đoạn 4, giai đoạn cuối cùng, giàu sang. Mình sẽ liên hệ tới McDonald's và bán toàn bộ số cà chua mình trồng được. Giai đoạn 1, bắt đầu. Đi tới màn hình order, thằng Phúc em mình đã bị cái combo lấy mô hình Minecraft mê hoặc. Thế là mình phải chiều lòng nó và bay mất 129k. Đến lượt mình thì mục tiêu là mua một chiếc hamburger và tùy chỉnh thành phần sao cho được nhiều cà chua nhất có thể. Bấm cộng một cái. Ôi rồi 5.000 một miếng cà chua, bằng 2 quả cà chua mình mua ngoài chợ luôn. Thôi thì mình đành cắn rơm cắn cỏ chịu đựng mà bấm mua thêm tối đa được 5 miếng. Thằng Phúc thì sung sướng mở cái hộp và cầu nguyện. Trời ơi sao cháu con ngon đi. Nó bóc được một tấm thẻ và cái mũ mô hình. Thôi cho nó chiếm sóng thế đủ rồi. Quay lại với kế hoạch kinh doanh thiên tài với cái hamburger 5 miếng cà chua. Mình đã xin được một cái túi bóng và nhặt hết cái đám cà chua này cho vào túi để mang về. Còn thằng Phúc vẫn sung sướng ăn cái bánh hamburger. Về đến nhà thì mình bỏ cà chua ra rửa sạch lại với nước rồi đi mua đất dinh dưỡng về trồng. Đầu tiên là tâm sự với các bạn là mình đấy có kinh nghiệm trồng trọt cái gì cả. Và đây là lần đầu tiên mình trồng cà chua và mình hy vọng kế hoạch của mình nó sẽ thành công và tiến triển tốt đẹp để mình có thể giàu sang. Thế là đủ rồi. Và để trồng được cà chua thì mình đã vừa lấy được một cái hộp. Đây là cái hộp đựng thuốc của bà mình. Để cái hộp này có thể trồng được cà chua thì mình phải dùng cái tô vít này và đục những cái lỗ ở bên dưới để thoát nước. Nếu không là cà chua mình tưới nước vào đây nó sẽ không có lỗ thoát và nó sẽ bị úng chết mất. Đó là kinh nghiệm mình học được ở trên mạng. Ok, khoan thôi. Các bạn có nhìn mặt mình không? Nó sẽ là những cái lỗ như này. Mắt mình đang ở cái lỗ đầu tiên này. Xin thông báo với các bạn một tin buồn. Mình định giật bay cái lắp này đi, ai ngờ nó giật tung luôn cả một cái thành này đi rồi. Đứng yên cho tao xem ạ. Cấm nhúc nhích. Ok, ngoan nhá. Đừng bung ra nữa nhá, thì anh thương. Đổ đất. San đất nó ra. Bước tiếp theo là để cà chua lên. Một miếng. Ui, một miếng này có dán 5.000 đấy. Nâng niu từng hạt giống. Có một cái miếng này nó không có hạt mấy à, nhưng mà mình nghĩ là vẫn có thể dùng được. Để nó vào giữa. Ui, thành hình 5 đẹp luôn. Rải đất lên nữa. Rải một lớp đất lên. Bước tiếp theo là mình sẽ dùng một cái màn chắn trong suốt để bọc lên trên đây. Mục đích là gì? Một là để giữ cái nước nó không bị hấp hơi ra bên ngoài. Mục đích tiếp theo là để cho ánh sáng có thể lọt được vào bên trong. Nếu mà mình đậy kín bằng một cái lắp này thì ánh sáng không thể lọt vào bên trong và cái mầm cây nó không thể phát triển được. Mình sẽ mở cửa để cho ánh nắng ban mai lọt vào và làm sinh trưởng những em bé cà chua yêu quý của ba Tùng. Rồi, nghĩ thôi cái khoảnh khắc em nó phát triển và làm mình giàu rồi, mình đã thấy phấn khích rồi các bạn. Mình sẽ để đây. Bây giờ trời tối rồi, thế nên là sáng ngày đầu tiên, mình trao cho em nó một nụ hôn dịu dàng, mở cánh cửa tâm hồn và tắm mát bằng những giọt nước yêu thương. Rồi mình bye bye em nó để bắt chuyến xe buýt về quê, ăn cúng bà ngoại. Hôm nay là ngày thứ 3 và mấy em bé cà chua của mình chưa có gì so với ngày thứ nhất cả. Phía bên trên đây rất là nhiều hơi nước, nó đọng lại này.
Baby cà chua đã nảy mầm rồi các bạn ơi, đã có 4 cây ở đây. Sáng nay thì mình đã phải tháo cái lớp ni lông ở bên trên đi, bởi vì để cho cây nó mọc ấy, nếu không nó mọc có đâm vào cây ni lông không vậy chúi xuống thì chết mất baby cà của mình. Và theo như mình tìm hiểu thì mình vẫn cần phải giữ ẩm cho baby cà thêm mấy chục ngày nữa. Thế nên là mình đã kiếm về một... Hết tay rồi. Kiếm về... Ta-da! Và bây giờ là thời khắc lịch sử của baby cà. Một tổ ấm mới. Thật là tuyệt vời. Không vừa lắm ha. Good morning các bạn. Và hôm nay thì mình sẽ làm một công tác tư tưởng với bé baby cà của mình. Trước khi bắt đầu thì mình sẽ đo kích thước của baby cà xem cao bao nhiêu cm này nhá. Wow, cao 7,5 cm. Cây bên này được cỡ 6 cm này, bên này được cỡ cũng 6 cm. Cũng được gọi là người trưởng thành ấy đấy cả. Bây giờ đến bước tiếp theo là mình sẽ tách baby cà ra, mình sẽ tách hết ra. Các bạn nhìn ở đây này, có cây này mọc riêng, cây này mọc riêng, cây này mọc riêng à. Còn những cây này nó mọc thành chùm này. Vì thế mình quyết định tách nó ra để nó có dư địa phát triển và mạnh mẽ, kinh khủng hơn, để mang lại lợi nhuận tăng trưởng nhiều hơn đấy, kiểu như thế. Vậy là mình đã hoàn thành xong 8 em baby cà tách lẻ ra. Trời, nhìn cảm giác kiểu mỗi em có một khu vườn, một căn phòng riêng, cảm giác kiểu mấy em nó trưởng thành hẳn luôn đấy. Hôm nay là ngày thứ 37 và thực sự là những bé baby cà của mình tầm này là chắc đi học mầm non mẫu giáo rồi, chứ không phải là còn những em bé baby cà bé bỏng nữa. Thân của nó lông lá tùm lum luôn. Mình nghĩ mình sẽ để baby cà ở trong nhà tầm 1-2 tháng nữa để cho baby cà phát triển hẳn đến tầm học cấp 2, cấp 3, hoặc là lên đến đại học đi, mình sẽ bắt đầu chuyển baby cà ra vườn để mình trồng nha. Bá, bây giờ cháu đi quay một tuần bà nhà chăm sóc cái đám cà chua cho cháu nhé. Rồi hôm sau mình đóng gói đồ đạc lên đường quay video mình có thể đi bao xa trong 100 giờ. Hôm nay đã là ngày thứ 93. Mình cảm thấy baby gà nó không lớn hơn một tí nào cả. Tình trạng hiện tại của nó là cái phần rễ nó đang bị lộ ra rất là nhiều. Thế nên bây giờ là mình sẽ phải cho thêm đất vào để cái cây nó có thể trụ được, chứ mình cảm thấy nó đổ héo hắt hô. Bây giờ thì mình sẽ bới cái gốc của nó lên và mình sẽ cho thêm đất vào nhá. Trời ơi, các bạn nhìn cái rễ của nó dài chưa này, dã man, nó phải dài gấp 5 đến 6 lần cái lúc mình gieo nó xuống. Mấy cây trước rất là dài và cái rễ của nó chắc, nhưng mà cái cây này thì cái rễ của nó rất là mỏng manh và mình nhìn có khả năng nó sắp hẹo. Sang ngày 99, thực sự là mình nhìn cây nào cũng thiếu sức sống và lại thêm một baby cà nữa về với cắt bụi. Đã thế lại có con ốc sên phá hoại nữa. Nhưng mà kỳ diệu vãi, cái baby cà nó đẻ ra một baby cà khác này.
Thật sự là mình không hiểu tại sao khi mình cho thêm đất vào để tăng cái phần đất nó bịt cái gốc cây, cái phần rễ đi thì cây nó cứ lần lượt nó ra đi. Sau khi tìm hiểu bệnh tình của cà chua thì nó có quá nhiều bệnh và mình không biết là cà chua của mình đang gặp phải vấn đề gì nữa. Vì vậy bây giờ thì mình quyết định sẽ thay đất mới và trồng nó ra một cái khu vực rộng hơn để xem nó phát triển như thế nào nhá. Với tình trạng 100 ngày mà cà chua của mình nó vẫn nhỏ con như này thì mình thấy là rất là đáng báo động. Bởi vì mình xem trên mạng thì 100 ngày cà chua nó phải rất là lớn rồi. Còn của mình nó cứ teo tóp. Sau khi đổ đất vào đây và trộn thì mình nhận ra một vấn đề là mình chưa đục lỗ cho cái thùng xốp này, thế nên là nó không thể thoát nước được. Ôi dồi, đúng mắc phải cái lỗi cơ bản nhất này. Ngày 114, mình đi từ thiện cùng đoàn tại Nghệ An. Ngày 119, baby cà mọc bị đổ vẹo nên là mình lấy que củi và dây để cố định lại thẳng cái cột sống cho nó. Chiều hôm đó thì mình đi Cát Bà cùng với bà Tống để ngắm pháo hoa và xem văn nghệ. Chuyển sang ngày thứ 124, mình không còn bất ngờ vì một baby cà nữa lại ra đi. Ngày 125, mình đi du lịch cùng bà Tống một tuần và khi trở về thì baby cà đã bị sưng đầu. Và tình hình thực sự là rất hẹo rồi. Chỉ còn một mình baby cà được đẻ ra sau đấy thì vẫn tươi tốt. Chào, một buổi chiều đầy sấm sét và hôm nay vẫn là một tin buồn. Bởi vì baby cà của mình 2 cây nữa đã hy sinh. Chỉ còn một baby cà còn lại sống sót và trụ. Thực sự là mình đã khá là mất niềm tin vào cái việc dùng baby cà để kiếm tiền từ McDonald's. Mọi thứ nó cứ bắt đầu nó dần dần chết úa và ra đi. Nếu mà baby cà không muốn sống trong cái thùng xốp này nữa thì mình sẽ Ngày 148, sau nhiều hôm mưa lớn thì chỗ ở của baby cà rất là bừa bộn nên là mình dọn dẹp lại cho nó. Ngày 151, lúc mình đang ăn xoài và ra kiểm tra baby cà thì nó đã biến mất và dấu vết để lại là một cục vàng của con vàng nhà mình. ôi con lợn này. Đã thế nó còn tè ngay tại nhà baby cà của mình nữa. Mình nên làm gì với nó đây? Tao lên làm gì mày đây?